Em chỉ chạm vào tay thầy một cái. Giây tiếp theo thầy ấy lại biến thành phụ nữ. Chuyện là thế này, trong buổi lễ thức tỉnh em đã kích hoạt dị năng cấp AC, nương hóa, chỉ cần chạm vào, có thể cưỡng ép biến bất kỳ sinh vật sống nào thành giống cái. Thế nhưng, mọi người đều nghĩ em là một kẻ vô dụng, không có giá trị chiến đấu, dị năng gì mà nương hóa chứ? Ha ha ha, cười ra nước mắt luôn. Ha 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 ha, đây rốt cuộc là cái kỹ năng quỷ quái gì vậy? Chuyển giới trong một nốt nhạc à? Cậu ta định tranh mối làm ăn với bệnh viện Thái Lan sao? Vương Cương không có giá trị chiến đấu, giám định là một phế nhân. Sau khi về ký túc xá, tôi ngồi bên giường cúi đầu suy ngẫm. Cái đó, thực ra cái năng lực nương hóa này, nghĩ theo hướng khác thì cũng không hẳn là vô dụng. Hướng gì chứ? Ví dụ như đến quán bar làm đầu drag queen cũng được mà. Cậu an ủi hay đấy. Lần sau đừng an ủi nữa. Ngay lúc này, một con ruồi bay đến trước mặt. Tôi giơ tay phóng ra luồng sáng hồng bao phủ lấy nó. Giây tiếp theo, con ruồi bỗng biến thành một cô bé nhỏ bằng ngón tay. Chủ nhân, toang rồi. Rồi mà cũng biết nói chuyện sao? Chắc chắn là không rồi. Vậy nên năng lực này không chỉ là thay đổi ngoại hình. Cô nghe hiểu tôi nói gì không? Chủ nhân nói gì em cũng hiểu ạ. Cô còn nhớ trước đây mình là gì không? Trước đây à? Hình như em cứ bay qua bay lại ở một nơi rất hôi thối. Em không nhớ rõ lắm. Xem ra ký ức của con ruồi đã bị định dạng lại rồi, nhưng vẫn giữ được nhận thức cơ bản. Xoay một vòng xem nào. Bay lên bầu cửa sổ đi. Không hề do dự hay phản kháng, thậm chí còn không hỏi tại sao. Mọi người đều nghĩ nương hóa chỉ có thể dùng lên bản thân mình. Bắt ít AC Youth on anh Magic BC, một con ma thú cấp AC cao 3 mét. Sau khi bị nương hóa sẽ thế nào? Chẳng phải sẽ thành một bé gái ngoan ngoãn sao? 8 giờ sáng ngày hôm sau, thầy chủ nhiệm Trần gọi Vương Cương vào văn phòng. Em Vương Cương, thầy nói thẳng luôn nhé, năng lực rèn luyện nương hóa của em được đánh giá là không có bất kỳ giá trị chiến đấu nào. Tài nguyên bồi dưỡng của học viện mỗi năm có hạn, phải ưu tiên phân bổ cho những người thức tỉnh có tiềm năng. Trường hợp của em, thầy khuyên em nên chủ động xin thôi học thì hơn, sang trường bình thường mà hoàn thành học vấn. Sau này thì công chức cũng là một con đường. Thầy Trần, thầy chắc chắn năng lực này của em không có giá trị chiến đấu sao? Hay là để em biểu diễn cho thầy xem một chút? Biểu diễn? Em định biến mình thành phụ nữ cho thầy xem à? Mà nói đi cũng phải nói lại, chuyện này cũng không phải không thể. Không, thầy không lừa mình. Em đã làm gì tôi thế này? Thầy ấy theo bản năng giơ lòng bàn tay phải hướng xuống đất, định kích hoạt dị năng địa liệt của mình. Thế nhưng chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Dị năng rèn luyện của tôi đâu rồi? Quy luật ra rồi đây, sinh vật có chỉ số thông minh càng cao, sau khi nương hóa vẫn giữ được ý thức tự chủ, cái giá phải trả là năng lực bị khóa lại. Chỉ số thông minh càng thấp thì biến thẳng thành búp bê ngoan ngoãn. Thầy Trần bình tĩnh lại chút đi. Em bảo thầy bình tĩnh sao? Mau biến thầy trở lại như cũ đi. Không biến được, tự động khôi phục chắc mất khoảng 3 ngày. 3 ngày thì thầy lên lớp kiểu gì? Thầy còn mặt mũi nào nhìn người khác nữa? Cái mặt này của thầy. Lúc này vài học sinh tò mò ghé đầu vào cửa. Vừa vặn nhìn thấy thầy và Vương Cương đang có hành động khá ám muội. Mỹ nhân này là ai vậy? Tôi là thầy Trần của các anh đây. Vương Cương biến thầy Trần thành con gái rồi. Trong vòng 10 phút, trước cửa phòng giáo vụ đông nghịt người. Điện thoại giơ cao hơn cả mạng sống, đèn flash nháy liên hồi tách tách. Thầy Trần lấy hai tay che mặt, rồi lao ra khỏi kẽ hở đám đông mà chạy thục mạng. Trong phòng hiệu trưởng và 3 giáo viên dị năng cấp cao nét mặt nghiêm nghị. Hiệu trưởng Chu cầm tấm ảnh so sánh lên. Đây đúng là Trần Trí Quốc đích thân xác nhận sao? Đối chiếu dấu vân tay cũng khớp rồi. Tôi đọc báo cáo đây, tiếp xúc là có hiệu lực, không cần tụ lực. Hoàn thành biến đổi trong 3 giây. Năng lực dị năng của người bị biến đổi hoàn toàn bị phong ấn. Thời gian duy trì là 3 ngày. Trong văn phòng im phăng phắc một cách đáng sợ. Đây đúng là một sự tồn tại đáng sợ đến mức yêu nghiệt. Trần Trí Quốc, dị năng giả địa cấp với năng lực địa liệt. Trong sự kiện luyện tập cấp 3 năm trước, đã một mình trấn giữ khu Đông Thành suốt 4 tiếng đồng hồ, sơ tán được 2.300 dân thường. Sáng nay, chỉ bị một học sinh mới thức tỉnh chạm nhẹ một cái, đã bị phế rồi. Nếu là cấp Anh hay thậm chí cấp C thì sao? Thời hạn phong ấn 3 ngày liệu có quá ngắn không? Quá ngắn sao thầy Phương? Lần trước thầy đánh con ma thú cấp Anh hệ liệt đó, thầy đánh mất bao lâu? 47 phút, nếu như ở phút đầu tiên có ai đó chạm vào con ma thú ấy, phong ấn năng lực của nó trong 3 ngày. Thầy nghĩ thầy cần thêm bao lâu nữa? Phương Thiết Sơn lúc này mới sực tỉnh ra. Hiệu trưởng Chu, báo cáo nói rằng Vương Cương sau khi dùng năng lực không hề tiêu hao gì, không cần thời gian hồi chiêu, không cần hồi phục, nghĩa là cậu ta có thể sử dụng liên tục. Chạm một đứa phế một đứa, chạm 10 đứa phế 10 đứa. Năng lực này không nên chỉ xếp ở cấp S. Hãy đánh giá lại cho cậu ta là một hệ đặc biệt. Chuyện này hôm nay, những người ngồi đấy biết là được rồi. Bên ngoài thì thống nhất khẩu hiệu, năng lực của Vương Cương là nương hóa, không có giá trị chiến đấu. Cấp S, được rồi. Giải tán, hiệu trưởng Chu. Còn một việc nữa, thầy Trần vừa gọi điện đến. Khóc lóc hỏi xem có thể thanh toán cho thầy ấy một bộ đồ nữ không. Thanh toán á, kinh phí nhà trường có hạn. Bảo thầy ấy tự bỏ tiền túi ra mà mua. Đêm hôm đó, thầy Trần ở nhà soi gương khóc suốt cả đêm.
Sáng sớm hôm sau, thầy ấy phát hiện ra một chuyện còn gây sụp đổ hơn. Gương mặt này trông cũng khá là xinh xắn. Ra ngoài mua cà phê mà bị bắt chuyện làm quen tận 3 lần. Còn về phía Vương Cương, cậu mua một túi bi thủy tinh rồi ngồi xổm ngoài ban công ký túc xá, truyền năng lượng nương hóa vào bên trong. Cậu ngồi xổm ở đó làm cái quái gì vậy? Tu luyện bi thủy tinh à? Ừ. Có phải cậu thức tỉnh xong đầu óc thành cát bụi luôn rồi không? Nhìn cái bộ dạng của cậu kia. Đừng nói nữa, làm tôi phân tâm rồi, im miệng đi. Cả người cậu đang phát sáng hồng rực lên kìa, cậu có biết không? Nếu bây giờ có ai đi ngang qua nhìn lên một cái, sẽ thấy trên ban công ký túc xá chúng ta có một thằng đàn ông to xác đang thanh tâm nâng niu một viên chân châu màu hồng, cứ như đang làm lễ tế của tà giáo ấy. Vương Cương cạn lời. Cho đến 10 phút sau, tất cả các viên bi thủy tinh đều đã được nạp đầy. Năng lực này trông cũng đẹp mắt đấy, dùng để ném người ta à? Gần như vậy, viên bi này ném người ta thì có tác dụng gì? Biến thành phụ nữ, tăng thật rồi. Cậu tránh xa tớ ra một chút. Chiều ngày thứ 3, thầy Trần cuối cùng cũng đã hồi phục. Hiệu trưởng Chu, em có vài lời nhất định phải nói. Em hồi phục rồi à? Hồi phục rồi. Cảm thấy thế nào? Cảm thấy cũng ổn. Thằng nhóc này chẳng lẽ đã thức tỉnh thuộc tính gì sao? Đúng rồi, tiết kiểm tra thực chiến tuần sau tôi định để Vương Cương lên. Cũng được, để cậu ta kiểm nghiệm thực chiến xem sao. Cứ sắp xếp một trận đấu kín để thử sức trước. Lý Hạo, Phong Nhận, đấu thủ thuộc hệ tốc độ. Vừa hay khắc chế được loại năng lực cần tiếp cận như của Vương Cương. Tôi là Vương Cương, dị năng của tôi là biến ma thú khi chạm vào thành phụ nữ. Bây giờ, tôi sẽ đối đầu với Phong Nhận cấp bi nổi tiếng về tốc độ. Chào các hạ nương hóa, ngưỡng mộ đã lâu. Nói thật là tớ cũng muốn nhường cậu lắm. Nhưng cậu cũng biết đấy, cả trường đang nhìn vào. Nói nhảm nhiều quá. Bắt đầu đi, muốn bay màu thì đừng trách tớ. Cậu ta đang sờ vào cái gì vậy? Cậu nói xem cậu ta đang sờ vào cái gì? Lý Hạo ngồi thụp xuống, hai tay ôm mặt đau đớn. Toang rồi, Lý Hạo biến thành nữ rồi. Biến thật rồi, nhìn vóc dáng đó kia. Các cậu có thấy cậu ấy trông cũng xinh đấy chứ? Sống mũi cao thẳng, mắt vừa to vừa tròn, cộng thêm cái dáng vẻ ngồi khóc lúc nãy. Tớ thấy hơi rung động rồi đấy. Cậu bị điên à? Đó là Lý Hạo đấy. 5 phút trước còn cao 1m76. Đó là một thằng đàn ông, lúc nãy còn có yết hầu của đàn ông mà. Cậu tưởng tớ muốn chắc, nhưng nhìn cậu ấy bây giờ. Cậu bảo đôi mắt tớ phải làm sao đây? Nếu Lý Hạo 3 ngày sau mới biến trở lại, liệu trong 3 ngày này tớ có thể mời cậu ấy uống một ly trà sữa không? Lúc này trên sân đấu, Lý Hạo giơ lòng bàn tay ra, cố gắng ngưng tụ phong nhận, nhưng giữa các ngón tay chẳng có gì cả, ngay cả một chút gió cũng không có. Dị năng của mình sao lại biến mất rồi? Cậu mau biến tớ trở lại đi. Không biến lại được. Cái gì mà không biến lại được? Tự động khôi phục trong 3 ngày. Trước đó không có cách nào cả, 3 ngày tớ không quan tâm. Bây giờ cậu biến tớ lại ngay cho tớ, trả lại bản lĩnh đàn ông cho tớ. Thật sự không có cách nào mà. Tớ nhận thua được chưa? Trận đấu nhóm 7 kết thúc, Vương Cương thắng. Cái cậu Lý Hạo đó là bạn cùng phòng của tớ. Cậu ấy ở trạng thái này mà về một mình, tớ không yên tâm lắm. Là bạn cùng phòng, tớ thấy mình có nghĩa vụ phải về an ủi một chút. Tớ với Lý Hạo quen nhau từ hồi cấp 2 rồi, bạn cũ mà. Tớ cũng đi xem thử thế nào. Tớ là bạn cùng bàn của cậu ấy. Thì bạn cùng bàn quan tâm một chút cũng không quá đáng chứ. Tuần trước Lý Hạo có cho tớ mượn vở ghi chép, tớ vẫn chưa trả ơn được. Lúc này mà không xuất hiện thì không hay cho lắm. Một lúc, hơn 10 nam sinh lần lượt đứng dậy khỏi chỗ ngồi. Tất cả đều đi về cùng một hướng, như đi chảy hội, hớn hở kéo nhau đi. Phương Thiết Sơn đứng trên võ đài, tức không chịu nổi, tất cả ngồi xuống cho tôi. Phía sau vẫn còn các trận đấu khác. Thế nhưng mọi người đều bị sắc đẹp làm mờ mắt rồi, chẳng ai thèm nghe cả. Ở một khía cạnh khác, trước trận đấu có mở kèo cá cược, gã béo làm cái mặt xám xịt như cho tàn, áp lực kinh khủng. Kèo đặt cửa Lý Hạo kín mít, tổng số tiền vượt quá 5.000. Cửa Vương Cương thắng có mỗi Triệu Thiết Trụ đặt 5.000 tệ, tỷ lệ 1:10, số tiền phải chung là 50.000. Gã béo run rẩy, trụ ca, 50.000 tệ có thể trả góp được không? Được. Ngày hôm sau mọi người quay lại lớp học. Lý Hạo của nhiên không đến. Hôm nay giảng bài mới, bản chất và sự thăng tiến của năng lực rèn luyện, cấp độ các em nhận được khi thức tỉnh, đại diện cho giới hạn ban đầu của năng lực rèn luyện đó. Trong cơ thể mỗi dị năng giả đều có một vật chứa, cấp độ thức tỉnh càng cao, vật chứa càng lớn. Lúc mới thức tỉnh, vật chứa của các em đại khái chỉ chứa được khoảng 1% đến 5% năng lượng. Vậy làm sao để lấp đầy nó à? Câu hỏi hay, dựa vào việc hấp thụ nguồn năng lượng bên ngoài. Phổ biến nhất chính là thú hạch này. Học viện đã chuẩn bị cho mỗi bạn một viên thú hạch cấp 1, làm tài liệu cho lần luyện tập hấp thụ đầu tiên của các em. Cách hấp thụ rất đơn giản, chuyển năng lượng dị năng vào bề mặt thú hạch, thiết lập sự cộng hưởng, sau đó dẫn dắt năng lượng bên trong thú hạch đi vào lõi dị năng của các em. Tất nhiên hiệu suất hấp thụ cao nhất cũng chỉ đạt 50%. Một nửa còn lại sẽ bị đào thải như rác thải trong quá trình chuyển hóa. Rất nhanh, tất cả học sinh đều thử hấp thụ thú hạch. Nhưng mà, viên thú hạch trong tay Vương Cương bỗng biến thành màu hồng. Ngay khoảnh khắc sự biến màu hoàn tất, giao cả năng lượng bên trong thú hạch biến mất.
Tất cả năng lượng ùa về phía lòng bàn tay Vương Cương, không phải 50%, không phải 70%, mà là 100%. Thú hạch của Triệu Thiết Trụ vẫn đang cầm trong tay, nó sáng lên một cách chậm chạp. Tỷ lệ hấp thụ đạt khoảng 10%. Cậu được bao nhiêu rồi? Đúng rồi, hấp thụ bao nhiêu rồi? Toàn bộ 100%. Bao nhiêu phần trăm cơ? Tiếng hét này lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Viên thú hạch trong tay Vương Cương không còn sót lại một chút năng lượng nào. Triệu Thiết Trụ, em cầm viên thú hạch bên cạnh lên đây cho thầy. Tại sao không để cậu ấy tự mang lên à? Vẻ mặt thầy Trần khựng lại nửa giây, nghiến răng nghiến lợi. Sắp xếp giảng dạy, em đừng nói nhảm. Mang lên đây. Triệu Thiết Trụ bất lực, mang viên thú hạch mà Vương Cương đã hấp thụ xong lên. Thầy Trần dùng máy đo quét một lượt. Thú hạch năng lượng dư thừa là 0%. Tỷ lệ hấp thụ 100%. Ghi chú, dữ liệu bất thường. Vui lòng xác nhận xem máy đo có bị lỗi không. Vậy rốt của cậu ta là cấp F hay là cấp gì? Cấp F mà có thể hấp thụ 100% thú hạch sao? Các cậu tin nổi không? Nhìn kìa. Thầy Trần từ đầu đến cuối không bước xuống dãy sau lấy một bước. Các em có thể trách thầy ấy sao? Lần trước lại gần quá, nên bị biến thẳng thành phụ nữ luôn rồi. Nghe nói trong thời gian đó còn bị bắt chuyện làm quen 3 lần đấy. Trật tự, đã tò mò về tỷ lệ hấp thụ của Vương Cương như vậy, thì thầy cũng tiện thể giảng luôn một điều mà các em ở giai đoạn này buộc phải biết. Nói xem vật chứa của các em hiện đã nạp được bao nhiêu rồi. Đa số học sinh nạp được khoảng 3%, mà Vương Cương lại đạt đến con số 5% đáng kinh ngạc. Được rồi, sau khi tiến độ nạp của vật chứa đạt 100%, năng lực dị năng của các em sẽ tiến hóa. Ví dụ như Triệu Thiết Trụ, cơ bắp phình to của em hiện giờ chỉ có thể làm phình một bên cánh tay. Sau khi dị năng đạt cấp 2, có lẽ có thể phình to toàn thân, sức mạnh tăng lên gấp mấy lần. Thật sao à? Vậy thì tốt quá. Thôi được rồi, tiết học hôm nay kết thúc ở đây. Sau giờ học, thầy Trần đến phòng hiệu trưởng, kể lại chuyện vừa rồi cho hiệu trưởng nghe. Dùng cho người thì viết lại lõi dị năng để phong ấn năng lực, thay đổi cấu trúc cơ thể. Dùng cho thú hạch thì viết lại cấu trúc năng lượng, xóa bỏ rào cản dung hợp, hấp thụ 100%. Bản chất năng lực của đứa trẻ này hoàn toàn không phải là nương hóa, mà là tự liệt cải tả. Chuyện này không được để lộ ra ngoài, bắt cả lớp đều đã nhìn thấy rồi ạ. Tôi sẽ bảo phòng đào tạo ra thông báo, nói là phần mềm máy đo có lỗi. Dữ liệu ngày hôm nay sẽ không được ghi chép chính thức, trì hoãn vài ngày để tôi gửi thông tin này cho phía quân đội, xem họ xử lý thế nào. Thầy Trần gật đầu. Đúng rồi, hiệu trưởng Chu, em có một câu hỏi có lẽ không được tiện lắm. Cái nương hóa đó của cậu ta sau khi biến xong là kiểu vĩnh viễn không biến lại được, hay lần nào cũng chỉ được 3 ngày thôi? Anh hỏi chuyện đó để làm gì? Thì em chỉ tìm hiểu chút thôi, để làm hồ sơ giảng dạy ấy mà. 3 ngày. Anh đã tự mình trải nghiệm rồi còn gì. Vậy thì tốt, không có gì nữa à? Không có gì nữa. Hiệu trưởng Chu nhìn theo bóng lưng Trần Tri Quốc rời đi, cứ thấy cậu thanh niên này có gì đó không ổn cho lắm. Buổi tối trong ký túc xá, một viên thú hạch cấp 1, nạp đầy 5% vật chứa của tớ. Trên lót thầy Trần cho tớ hấp thụ 2 viên. Muốn nâng cấp vật chứa cần 18 viên. Một viên thú hạch giá thị trường 5.000, 18 viên là 90.000. 90.000 á? Hiện giờ cậu có bao nhiêu tiền tiết kiệm? 430 tệ, tuần trước nạp thẻ căng tin 200 rồi, còn dư 203 tệ, thế cậu định làm thế nào? Một người bước ra từ cô nhi viện như tớ thì đào đâu ra tiền. Tuy nhiên, chúng ta có thể cân nhắc việc đi săn ma thú mà. Sẵn tiện thử xem hiệu quả nương hóa ảnh hưởng thế nào đến ma thú. Sau khi tớ có được dị năng nương hóa, chúng ta có thể thay đổi niềm tin của đối thủ. Tiếp nối tập trước, để nâng cấp dị năng nương hóa, tớ và Triệu Thiết Trụ dự định lập đội đi xử lý ma thú, nhưng bạn học xung quanh thấy tớ là hệ nương hóa cấp AC, chẳng ai chịu gia nhập cả. Cậu mà tìm được người thì mới là lạ đấy. Ai thấy 2 chữ nương hóa mà còn dám đến chứ? Nam thì sợ bị sờ vào người, nữ cũng sợ bị sờ. Thế là Triệu Thiết Trụ sửa chữ nương hóa trên bảng chiêu mộ thành hệ đặc biệt. Chưa đầy 1 tiếng sau, cuối cùng cũng có người đi tới. Tớ là hệ hóa cấp C. Tớ muốn gì? Khoan đã, là cậu. Cậu là Vương Cương, cái người đã biến Lý Hạo thành con gái đó hả? Hay là cậu cân nhắc việc đeo mặt nạ rồi biến đi hộ tớ cái? Cho đến 4 giờ rưỡi chiều, vẫn không có ai đến lập đội. Cả hai đều sắp bỏ cuộc rồi. Các cậu đang tuyển người à? Tớ là Phong Nhận, tấn công tầm xa. Tớ phù hợp với điều kiện. Tại sao cậu lại muốn gia nhập với bọn tớ? Thứ nhất, các cậu nợ tớ 3 ngày. Thứ hai, tớ muốn làm cho rõ. Tại sao Phong Nhận của tớ lại không chặn nổi một viên bi? Đó là Phong Nhận cấp bi, chứ không phải súng bắn bong bóng xà phòng. Thứ ba, tớ đã tra rồi. Thú hạch thường của nhiệm vụ săn lùng cấp 1 chia theo đầu người. Tớ cũng cần thú hạch. Được rồi, thực ra Phong Nhận của cậu cũng mạnh lắm. Chúng ta xuất phát ngay thôi. Ra khỏi cổng Đông học viện đi dọc theo quốc lộ 20 phút, là khu vực kiểm soát quái vật ở ngoại ô phía đông Tân Thành. Đến nơi rồi thì kế hoạch của cậu là gì? Tớ muốn sờ vào bọn chúng. Cậu nghiêm túc đi. Nghiêm túc mà, cứ thử xem đã. Tớ cũng không biết dị năng nương hóa sẽ có ảnh hưởng thế nào đối với ma thú. 15 phút sau, mọi người vừa đến lối vào khu săn lùng cấp 1. Hiệu trưởng bên này đã nhận được thông báo, học sinh diện quan sát đặc biệt Vương Cương đã nhận nhiệm vụ dọn dẹp quái vật số 11.174. Mục tiêu là điểm quái vật số 3 ngoại ô phía đông Tân Thành. Thành viên đội, Triệu Thiết Trụ. Trạng thái của Lý Hạo đã xuất phát. Mau kiểm tra camera cổng chính cho tôi ngay, xem cái thằng nhóc Vương Cương đó đi từ lúc nào. Trưởng phòng đào tạo vội vàng lấy điện thoại ra tra cứu hồ sơ. Hiệu trưởng gọi Trần Tri Quốc đến từ 20 phút trước. 3 phút sau,
Thầy Trần thở hổn hển chạy vào. Hiệu trưởng, có chuyện gì vậy à? Vương Cương đi luyện tập rồi. Luyện tập cấp 1, ba đứa vừa xuất phát 20 phút trước. Chắc thầy không định bảo em đi đuổi theo đấy chứ? Cậu là dị năng giả cấp B duy nhất biết rõ lai lịch của cậu ta. Điện liệt có thể phát huy ưu thế lớn nhất trong không gian kín. Hiệu trưởng, trường mình bao nhiêu giáo viên, còn Triệu Bằng thì sao? Đi công tác rồi, Lý Vân đấy à, đi hỗ trợ rồi. Phương Thiết Sơn thì đầu gối bị tràn dịch. Tối qua vừa mới hút ra 2 ống tiêm xong. Vậy để em đổi tiết với giáo viên khác. Trần Tri Quốc, đây là nhiệm vụ bảo mật thuộc danh sách quan sát đặc biệt. Cậu là người lựa chọn phù hợp nhất. Lỡ như có sự cố, lúc hỗn chiến cậu ta lỡ tay sờ chúng em thì sao? Thì coi như cậu tích lũy kinh nghiệm đi. Kinh nghiệm gì cơ à? Kinh nghiệm làm phụ nữ. Mặt thầy Trần lập tức đỏ bừng lên. Nhưng đối diện lại là thợ săn ma thú giải nghệ cấp EC, người có quyền lực cao nhất toàn trường. Thầy ấy không thể phản bác. Được rồi hiệu trưởng. Nếu lần này em lại bị biến thành nữ, chuyện thanh toán tiền đồ nữ có thể bàn bạc lại được không? Kinh phí nhà trường có hạn. Em biết rồi, coi như em chưa hỏi. Nhóm 3 người Vương Cương vừa mới tiến vào khu vực luyện tập, đã đụng phải con ma thú đầu tiên. Đến rồi, đến rồi, đến rồi. Con đầu tiên, phía dưới đó là con gì vậy? Thạch giáp thú cấp 1, nặng 300 kg. Nó đang lao về phía này, thả con ma thú đó ra để tớ lo. 3 cái đứa nhóc này đến để đăng xuất à? Vừa mới thức tỉnh dị năng sao mà đánh lại được chứ? Cứ giao cho em. Cái thứ này mà là ma thú á, hay là heo đất mới lớn vậy? Mấy đứa ngốc này, mình buộc phải ra tay rồi. Chủ nhân ơi! Toang rồi, lúc nãy nó chẳng phải là con lợn 300 kg sao? Không phải, là thạch giáp thú. Cậu mới là lợn ấy. Hiển nhiên là vậy rồi. Cậu, đến cả ma thú cậu cũng biến được sao? Vậy nó còn khả năng chiến đấu không? Đi đập tan tảng đá kia đi. Thầy Trần hai tay ôm cửa, cả người như muốn nổ tung. Thế giới quan của thầy ấy sụp đổ lần thứ 2 rồi. Hiệu trưởng, Vương Cương sờ vào thạch giáp thú rồi. Kết quả là thạch giáp thú biến thành một bé gái ngoan ngoãn. Chủ nhân ơi! Vương đó có rất nhiều đồng loại của em. Còn có cả những viên đá phát sáng ngon hơn nữa. Nghe thấy gì chưa? Phía trước có đồng tộc kìa, chúng ta có thể đi nhập hàng được rồi. Lúc cậu nói chữ nhập hàng, ánh mắt đó có thể bình thường chút không? Ánh mắt gì? Ánh mắt của mấy kẻ buôn người ấy. Xì, tiếp tục tiến lên thôi. Nó có tên chưa? Em tên là gì? Chủ nhân gọi em là gì thì em tên là đó. Gọi là Thích Ngưu thế sao? Gọi là Thạch Đầu đi. Thạch Đầu nghe hay thật đó. Một con ma thú cấp 1 nặng 300 kg mà cậu đặt tên người ta là Thạch Đầu. Cậu nuôi chó chắc cũng không đặt tên này đâu nhỉ? Nó vốn dĩ là thạch giáp thú mà. Ít ra cũng phải gọi là Thạch Mỹ Lệ hay Thạch Thủy Hoa chứ. Thạch Đầu, phía trước có đám ma trùng. Ít nhất là 8 con. Em đi ngay đây thưa chủ nhân. Chủ nhân, 8 viên. Có 2 viên em lỡ tay bóp nát mất rồi. Em xin lỗi. Vương Cương đưa tay ra nhận lấy. Một luồng sáng hồng lóe lên, 5 viên thú hạch đồng thời biến thành lớp vỏ giống trong suốt. Hình như tớ chẳng có tác dụng gì cả. Cậu làm gì mà không có tác dụng? Cậu có thể làm cái giá treo đồ chống nhân cực tốt đấy. 40 phút tiếp theo, Thạch Đầu giống như một chiếc robot dọn dẹp không cần sạc điện. Ma trùng hay thạch giáp thú đều chung một kết cục. Một đống thú hạch chất đống dưới chân Vương Cương. Cậu ta hấp thụ thú hạch như đang cắn hạt dưa vậy. Ăn dưa còn phải nhả hạt, cậu ta cũng nhả vỏ. Nhìn kia, biến thành trong suốt luôn rồi. Lại qua thêm 20 phút nữa, dung khí trong cơ thể Vương Cương đã đẩy đến 87%. Thiết trụ, Lý Hạo, bây giờ dung khí của các cậu nạp được bao nhiêu rồi? Tầm 15%. Đã hấp thụ mấy viên rồi? Một đống nội tạng được bao nhiêu? 12%. Căng thật. 2 người mỗi người cầm một viên thú hạch, vận chuyển năng lượng tự liệt, bắt đầu dẫn dắt hấp thụ. Điều thần kỳ là tất cả đã được hấp thụ sạch sành xanh. Cậu đã nương hóa thú hạch sao? Nên tớ mới có thể hấp thụ 100%. Đúng vậy, hệ thống năng lượng bên trong thú hạch vốn không tương thích với tự liệt của con người, nên bình thường chỉ có thể hấp thụ một nửa, nhưng cậu đã viết lại cấu trúc cốt lõi của nó. Đúng vậy. Lý Hạo và Triệu Thiết Trụ nhìn nhau như kẻ phiêu bạt nửa đời. Chưa gặp được minh chủ. Nay công tử không chê, xin nhận của nghĩa tử một lạy. Chu hiệu trưởng, Vương Cương cậu ta lại chạm vào cái gì thế? Cậu ta nhận lấy thú hạch cấp địa, xử lý qua bằng luồng sáng hồng một lượt, sau đó trả lại cho Triệu Thiết Trụ và Lý Hạo. Rồi sau đó 2 đứa nó hấp thụ toàn bộ 100%. Không còn dư thừa chút gì sao? Tri Quốc, năm nay cậu bao nhiêu rồi? Có đối tượng chưa?
43 rồi, vẫn chưa có. Hiệu trưởng, ngài định, thôi cậu cũng đừng tìm nữa. Từ hôm nay cậu sẽ là giáo viên. Chủ nhiệm riêng của Vương Cương, 24 giờ túc trực bên cạnh, đi ăn đi học đều theo sát, cả lúc ngủ cũng phải canh chừng ở phòng bên cạnh. Không được đâu hiệu trưởng. Chuyện này đồn ra ngoài người ta lại tưởng tôi có vấn đề mất. Cậu vốn đã có vấn đề rồi còn gì. Cậu từng biến thành phụ nữ mà. Nói đoạn, thầy Trần bỗng nhiên hồi tưởng lại, 3 ngày biến thành phụ nữ đó, thực ra cũng khá là ổn áp đấy chứ. Nếu thực sự từ từ trở nên nương hơn, thì cũng chẳng sao cả. Ấy, tớ vừa nói cái gì vậy? Tớ chưa có nói gì hết nha. Chủ nhân, phía trước có một con to lắm, siêu siêu to luôn. Sau khi tớ đạt được dị năng nương hóa, chỉ cần chạm vào là có thể thay đổi giới tính đối phương. Chủ nhân, phía trước có một con to lắm, siêu siêu to luôn. Nhìn theo hướng tay thạch đầu chỉ, một con quái vật cao bằng 2 tầng lầu đang nhìn chằm chằm họ. Như thể giây tiếp theo sẽ lao tới điên cuồng tấn công. Cái gì vậy trời, to thế này để tớ lên thử trước xem sao. Đừng phí sức nữa, chúng ta đánh không lại đâu. Con ma vật này ít nhất cũng cấp địa, không thể xuyên phá phòng ngự của nó được. Cấp địa sao? Chẳng phải đã nói là luyện tập cấp 1 à? Thứ này sao lại ở đây chứ? Luyện tập cấp 1 đôi khi sẽ xuất hiện ma vật vượt cấp. Xác suất rất thấp, nhưng không phải là không có. Được rồi thiết trụ, dùng cơ nhục phình to của cậu đi. Nhấc tớ lên cao. Lý Hạo dùng phong nhận tấn công vào mắt nó. Nhân cơ hội đó ném tớ lên đầu con ma vật này. Lĩnh ngộ đi nào. Ngươi đã làm gì ta vậy? Chủ nhân, chị ta hung dữ quá. Tại sao ta không thể xử lý ngươi? Bởi vì tôi đã biến cô thành ra thế này đấy. Trong năng lượng huấn luyện của cô đã khắc nhãn hiệu của tôi rồi. Cơ thể cô không cho phép cô làm tổn thương tôi đâu. Không, ngươi mau biến ta lại như cũ đi. Ta cũng hết cách rồi. Phải 3 ngày sau mới tự động khôi phục được. Hiệu trưởng, cậu ta lại vừa chạm vào một con liệt viên tích cấp địa. Kết quả là biến thành một cô nàng cao 1m7. Nhưng lần này ma vật không hoàn toàn phục tùng. Không đánh được nhưng mắng cậu ta được. Đã mắng gần 5 phút rồi. Cấp địa đã có ý thức tự chủ hoàn chỉnh rồi sao? Vâng, hơn nữa nó đã thử tấn công Vương Cương mấy lần, nhưng đều bị khóa chặt. Sự hạn chế tuyệt đối về mặt cơ thể, nhưng ngôn ngữ và cảm xúc thì không bị hạn chế. Được rồi, tôi biết rồi, xem ra lại có phát hiện mới rồi đây. Cấp thấp, ý thức bị xóa sạch, hoàn toàn bị kiểm soát. Cấp địa, ý thức được giữ lại, cơ thể bị kiểm soát. Con người, ý thức giữ lại, năng lực bị phong ấn, cơ thể không bị kiểm soát. Năng lực bị phong ấn, nhưng cơ thể không bị kiểm soát hoàn toàn. Cấp bậc càng cao thì mức độ viết lại càng nông sao. Hiện tại thì thấy đúng là vậy, nhưng nếu cậu ta thăng cấp lên tự liệt 2, rồi tự liệt 3 thì sao? Quan trọng nhất bây giờ là để cậu ta bình an trở về. Cậu cứ tiếp tục theo dõi đi. Thời gian trôi qua, nhiệm vụ xử lý 32 con ma vật đã hoàn thành. Mọi người chuẩn bị quay về trường. Các người định bỏ đi như vậy sao? Đúng vậy, cô có muốn cùng về với chúng tôi không? Hiện giờ cô không được tính là ma vật đâu. Trước khi biến lại như cũ, hệ tiêu hóa của cô là của con người đấy. Có khi cô sẽ bị hẹo vì đói ở đây mất. Vậy cũng được. Nhưng các người đừng có mà có ý đồ xấu với ta. Nếu không ta sẽ bắt các người phải trả giá đấy. Sau khi trở về trường, thầy Trần, người đi theo suốt chặng đường, đã báo cáo tình hình cho hiệu trưởng. Hiệu trưởng đã sắp xếp riêng cho Tây Nhất Nương một phòng đơn để ở. Ổ khóa đã được thay bằng khóa tự liệt cấp bi. Cửa sổ đã được hàn kín. Thức ăn sẽ được cung cấp đầy đủ cho cô ấy. Sẵn tiện gọi đám Vương Cương vào đây cho tôi. Vài phút sau, ngày rằm tháng sau, sẽ có một trận đấu xếp hạng giữa các học viện tự liệt liên kết. Tôi hy vọng cậu có thể tham gia. Trước đây chúng ta toàn đứng hạng 3 từ dưới đếm lên thôi. Lần này cậu phải lấy lại thể diện cho chúng tôi đấy. Vẫn còn có trường tệ hơn chúng ta sao? Có một đội tạm thời lập ra năm ngoái, là học viện con em khu mỏ. Còn một trường khác thì điền nhầm đơn đăng ký, nộp danh sách dự bị thành danh sách chính thức luôn. Tất nhiên trước đây là trước đây. Năm nay nhất định phải lật kèo. Không vấn đề gì đâu hiệu trưởng. Chỉ cần ngài ra lệnh một tiếng, tôi sẽ lập tức nương hóa sạch đám đối thủ đó ngay. Đúng rồi Vương Cương à. Cậu lớn lên ở cô nhi viện đúng không? Bố mẹ cậu đâu rồi? Vâng, bố mẹ cháu ra đi từ lâu rồi ạ. Thế thì chẳng phải trùng hợp quá sao? Ta cũng đang thiếu một đứa cháu trai đây. Chủ nhân, ông lão loài người kia bảo muốn làm ông nội của anh kìa. Mau gọi một tiếng hiệu trưởng ông nội đi. Không gọi đâu, tớ tuy thiếu tiền, thiếu tài nguyên, nhưng không thiếu tổ tông đâu nhé. Chỉ cần gọi một tiếng, tất cả thú hạch cấp 1 trong kho dự trữ luyện tập của học viện sẽ mở cửa vô thời hạn cho riêng mình cậu. Cứ thoải mái hấp thụ đến khi nào chán thì thôi. Ông nội thân yêu của cháu, để cháu rót cho ông chén trà mới nhé. Hay là để cháu bóp vai đấm lưng cho ông trước à? Sau này đứa nào dám chọc ông ở trong trường, ông cứ bảo cháu một tiếng, cháu trai sẽ tiễn cả đám tụi nó đi nương hóa hết. Hi hi chủ nhân. Ông nội là gì thế? Là một người rất lợi hại đấy. Vậy em cũng có thể gọi anh là ông nội không? Cái này thì thôi đi. Lúc này thầy Trần bê một cái hộp bước vào. 10 viên thú hạch cấp 1 và một viên cấp địa mà hiệu trưởng cho đây. Cảm ơn thầy. Vương Cương vừa dứt lời, đã ôm cái hộp lao thẳng về ký túc xá. Ái cha, có ông nội đúng là tốt thật. Về đến ký túc xá, Vương Cương háo hức lấy viên thú hạch cấp địa ra, hấp thụ thú hạch cấp địa.
Năng lượng dung khí đạt 100%. Đã hoàn thành hấp thụ vượt cấp. Cấp bậc tự liệt thăng lên cấp 2. Năng lực đang trong quá trình tiến hóa và tái cấu trúc. Tiến hóa hoàn tất, năng lực tự liệt nâng lên cấp địa. Nương hóa nở rộ. Hiệu ứng mới 1, sau khi đòn nương hóa bắn trúng mục tiêu, sẽ tạo ra một làn sương mù phấn hồng diện rộng. Trong vùng sương mù che phủ, tất cả sinh vật sống sẽ bị nương hóa, không phân biệt đối xử. Hiệu ứng mới 2, thời gian duy trì nương hóa kéo dài từ 3 ngày lên 7 ngày. Hiệu ứng mới 3, tất cả đơn vị cùng thuộc tính đã bị nương hóa thành công, sẽ được tăng 20% toàn bộ chỉ số lực chiến cơ bản. Nhãn ẩn, điều kiện hiện tại hoàn thành 10%. Tiếp tục thăng cấp, tự liệt đã hoàn toàn mở khóa. Được đấy, hiệu ứng từ tiếp xúc đơn thể đã biến thành Phạm 6 uy. Từ thể trải nghiệm 3 ngày thành 7 ngày tra tấn dài hạn luôn. Chủ nhân, em cảm thấy mình mạnh lên rồi. Sức lực tăng lên nhiều lắm. Lúc trước em ấy đã có thể một đấm nát đá rồi, giờ lại mạnh thêm nữa. Đã tăng thêm 20% rồi mà. Vậy sau này cậu dắt em ấy đi trên phố, đứa nào dám đòi tiền bảo kê của cậu nữa chứ? Giờ tớ không dắt em ấy cũng chẳng ai dám đòi đâu. Lúc này, sâu trong bóng tối của tòa nhà dạy học, đã xác nhận tên mục tiêu là Vương Cương. Tự liệt bề ngoài đánh giá là cấp F. Năng lực thực tế là viết lại tự liệt mức độ sâu, nguy hiểm cao, ghi lại đặc tính cấp bậc. Chạm vào là bị phong ấn, bất chấp áp chế cấp bậc để kiểm soát. Đã nương hóa một ma vật cấp D. Hiện đang được cấp cao của học viện Tân Thành bảo vệ. Ngày hôm sau, trước bảng thông báo tòa nhà dạy học, vì đánh giá cấp bậc tự liệt đã được cập nhật, và để chuẩn bị cho trận đấu xếp hạng, kể từ hôm nay sẽ thực hiện chế độ phân lớp linh hoạt. Lớp Anh thu nhận những người thức tỉnh cấp B trở lên, tập trung vào cường hóa thực chiến. Tô Huyền Tình cấp AC, lớp 1. Vương Diệu cấp Anh, lớp 1. Triệu Thiết Trụ cấp B, lớp 1. Lý Hạo cấp B, lớp 1. Vương Cương cấp Quế Chi. Tự liệt đặc biệt, lớp 1. Vào hết rồi, vào hết rồi. Cấp F sao lại vào được lớp 1 vậy? Đi cờ sau đấy, người ta giờ không phải hạng bét nữa rồi. Phong giáo vụ sửa lại rồi, gọi là huấn luyện đặc biệt. Nương hóa thôi mà, dù có bị cậu ta chạm trúng thì đã sao? Biến thành phụ nữ nhịn 3 ngày là xong chứ gì, cũng đâu có mất mạng. Tớ bật phòng ngự thiết tí lên tối đa, cậu ta có chạm vào cũng khó mà xuyên phá được, nói gì đến. Nếu thực sự bị chạm trúng thì coi như trải nghiệm giả gái một lần. Sợ cái gì chứ? Cậu không tức giận sao? Giận cái gì chứ? Đứa nào không phục tớ cho nương hóa hết, cho bọn nó khóc thét luôn. Chiều hôm đó, trong lớp học lớp Anh. Diệu ca, anh đến rồi, anh đã đạt đến tự liệt 2 rồi sao? Hừ, cái hạng gì mà cũng dám tranh chỗ ngồi của tôi. Chỗ ngồi của lớp Anh là dành cho những người tự liệt cấp B trở lên, tôi là cấp Anh tự liệt 2. Cái loại cấp F như cậu cút xuống hàng sau mà ngồi, người ta gọi đó là tự liệt đặc biệt đấy. Đặc biệt thì vẫn là đặc biệt thôi, cái loại gà mờ đặc biệt. Thật ra tôi cũng khá muốn đấu với cậu ta một trận đấy. Cái chiêu nương hóa đó của cậu ta, mối đe dọa lớn nhất là chạm vào cậu một cái, biến cậu thành phụ nữ đúng không? Rồi sau đó thì sao? Biến xong thì cậu ta cũng chỉ đến thế thôi, không có sát thương, không có khống chế, cậu vẫn còn tung tăng nhảy nhót được mà. Đúng vậy, cùng lắm thì làm phụ nữ 3 ngày. 3 ngày sau đâu lại vào đấy. Ai còn dám nói câu nữa thử xem. Có việc gì đến cậu đâu, im miệng đi cho tôi. Vương Diệu, cậu đến đây để học hay đến để tìm? Chuyện vậy, tôi đến để học. Chỉ là vô tình thấy chỗ ngồi của mình bị một kẻ không nên xuất hiện ở đây chiếm mất thôi, nên bây giờ mời cậu cút đi ngay lập tức. Được thôi, coi như cậu có bản lĩnh. Tớ chuyển năng lượng nương hóa vào trong mấy viên bi thủy tinh, thế là viên bi cũng có tác dụng rồi. Tiếp nối tập trước, Vương Cương bị bạn học khiêu khích, trong lúc giận dữ đã lấy nương hóa châu ra. Sao nào, cậu định để một người hệ hỏa cấp Anh đường đường như tôi chơi bắn bi với cậu à? Cút ra ngoài đi, lớp Anh không phải nơi cậu có thể ở lại đâu. Cậu mau thu cái ánh mắt đó lại đi, đó là Diệu ca đấy. Tớ biết đó là Diệu ca mà, nhưng tớ không thể điều khiển được con mắt của mình. Vương Cương, Vương Diệu cố gắng vận động năng lượng hoạt tính trong cơ thể, nhưng cậu ta cảm thấy như bị thứ gì đó chặn lại vậy, hoàn toàn không thể phóng ra được. Chờ đã, dị năng của cậu ta. Hệ liệt diễm cấp Anh mà nói mất là mất luôn được sao? Rút phích cắm điện chắc cũng không nhanh đến thế đâu nhỉ. Cậu ta không chỉ có thể biến đổi giới tính người khác, mà còn có thể cưỡng chế phong ấn dị năng, hơn nữa còn là phong ấn trong tích tắc. Chỉ trong nháy mắt, mấy nam sinh vừa nãy còn cười nhạo Vương Cương giờ đều ngay người ra. Biến thành phụ nữ thì nhịn 3 ngày là khôi phục thôi, cùng lắm là đăng xuất khỏi thực tại vì xấu hổ ngay tại chỗ, nhưng phong ấn dị năng thì lại là chuyện khác rồi. Hi hi mỹ nữ ơi, tối nay đi ăn cơm chung không? Năng lực của cậu bị tờ khóa rồi, đừng phí sức nữa. Thời hạn là 7 ngày nhé, lần này coi như là bạn nâng cấp VIP, bền bỉ hơn lần trước một chút. Đưa tay đây cho tớ. Diệu ca khóc trông cũng đẹp quá đi mất. Hình như tớ rung động rồi. Cậu bị điên à? Đó là Diệu ca đấy. Cậu tốt nhất đừng có ý đồ xấu xa gì, nếu không đợi Diệu ca khôi phục sẽ xử lý cậu đấy. Sợ cái gì, tớ vừa mới đặt mua một cái mặt nạ trên mạng rồi. Đúng lúc này thầy Trần vừa vặn bước vào. Thầy Trần, Vương Cương cậu ta đánh em là ai vậy? Sao tôi không biết trong lớp có người như em nhỉ? Em là Vương Diệu đây ạ. Vương Cương cậu ta biến em thành con gái rồi, cậu ta còn bạo lực học đường em nữa.
Cái thằng nhóc này sao lại gây chuyện nữa rồi, phải đánh giá một chút đã. Vương Diệu cấp anh liệt diễm. Cổ phiếu tiềm năng, nhà giàu có bối cảnh là phú nhị đại tiêu chuẩn của Tân Thành. Vương Cương vừa mới nhận hiệu trưởng làm ông nội, lại còn là vũ khí hạt nhân hình người có khả năng phong ấn kỹ năng, hơn nữa còn là nhà máy gia công rút thú hạch kém chất lượng đạt tỷ lệ hấp thụ 100%. Giúp ai thì rõ rành rành rồi đấy. Vương Diệu em ơi, em hét cái gì mà hét? Giữa bạn học với nhau thỉnh thoảng so tài tay chân một chút, để tăng thêm tình hữu nghị, đây là chuyện hết sức bình thường, rất có ích cho việc nâng cao kinh nghiệm thực chiến. Vương Cương, cũng là vì muốn giúp em rèn luyện khả năng chịu đòn thôi mà. Không phải đâu thầy, cậu ta biến em thành con gái, lại còn khóa dị năng của em, còn dạy dỗ. Thôi bỏ đi, chuyện này kết thúc ở đây, không cần nói thêm gì nữa. Được thôi, Vương Cương cậu cứ đợi đấy. 7 ngày sau tôi sẽ không để cậu chạm được vào người tôi nữa đâu. Lúc đó sẽ cho cậu nếm mùi hỏa diễm cấp anh của tôi. Được thôi, tớ đợi cậu. Trong văn phòng hiệu trưởng, nên là cậu ta đã ở trước mặt 32 người của cả lớp, ném một viên bi thủy tinh màu hồng, biến Vương Diệu thành một cô nàng yểu điệu thục nữ sao? Sau đó thuận tay dạy dỗ người ta một trận, còn lớn tiếng tuyên bố thời gian phong ấn là 7 ngày nữa. Tối qua có phải ta đã quên mất chuyện gì rồi không? Ngài chỉ lo nhận cháu trai thôi, quên dặn cậu ta đừng có tùy tiện để lộ át chủ bài ra ngoài rồi. Cái thằng oát con này, ta vừa mới giúp nó dẹp yên mấy chuyện rắc rối ở chỗ luyện tập, thì ngay sau đó nó đã phát loa thông báo cho cả trường biết rồi. Chưa qua khỏi tối nay đâu, tình báo chắc chắn sẽ bay khắp cái Tân Thành này cho xem. Mau đi khóa miệng cái lớp đó lại cho tôi. Đứa nào dám hé răng ra ngoài trường dù chỉ một chữ, đều xử lý theo tội phản bội hết. Hiệu trưởng, muộn rồi ạ. Lúc Vương Diệu biến thân ấy, ngoài cửa sổ có ít nhất là một nửa khối đứng xem rồi. Bây giờ ngài cứ đi dạo một vòng nhà ăn mà xem. Đến cả mấy bà cô bán cơm cũng đang bàn tán về lớp 1 đấy, bảo là mới xuất hiện một hoa khôi học đường. Nghe nói phụ kiện gốc là nam cơ đấy. Đúng như lời Trần Tri Quốc nói, trời của học viện Tân Thành đã thay đổi rồi. Chỉ trong vòng 2 tiếng đồng hồ ngắn ngủi, cái tên Vương Cương với tốc độ chóng mặt đã lan tỏa đến khắp mọi ngõ ngách. Các ông đã qua hành lang lớp anh xem chưa? Vương Cương lớp ép đó thực sự đã nương hóa Vương Diệu rồi. Tôi còn cố chen vào tận cửa sổ để liếc nhìn một cái cơ mà. Cái đôi chân dài đó, cái vòng eo đó, đúng là cực phẩm thật sự. Thực ra lúc Lý Hạo biến thành phụ nữ lần trước, trông cũng ra gì và này nọ lắm. Tôi còn có cả WeChat của cậu ấy nữa này. Không biết Vương Cương có bán mấy viên bi đó không nhỉ? Tôi muốn mua một viên ném vào chăn của đứa tớ ghét. Lúc này ở tầng 2 nhà ăn, Vương Cương và Triệu Tiết Trụ chỉ đang ăn cơm thôi, mà bị bạn học xung quanh nhìn chằm chằm đến sởn cả gai ốc. Nuốt không trôi nữa rồi, cậu giờ nổi tiếng rồi đấy. Có biết bên ngoài đồn về cậu thế nào không? Trong giới nam sinh thì sao? 有人准备筹资买你的玻璃珠，去咱班上的死对头，然后发展一段跨越性别的畸形恋情。Cái gì? Sao mà phi lý thế? Còn trong giới nữ sinh, có mười mấy tiểu thư nhà giàu trả giá 100.000 để mua một viên bi của cậu, để làm thuốc đặc trị giảm cân và làm trắng da đấy. Trời đất, đây đúng là một mối làm ăn béo bở mà. Béo bở cái gì chứ? Cậu không thấy ánh mắt của mấy ông nội kia nhìn cậu à? Có mấy tên biến thái thậm chí còn muốn cậu ném bi vào người bọn họ luôn kìa. Cái gì cơ? Biến thái thì ở đâu mà chẳng có, quen dần là được thôi. Hai người đang nói chuyện thì một bóng người hớt hải chạy tới. Chính là Lý Hạo. Sao thế? Phía sau có ma vật đuổi theo cậu à? Vương Cương, cậu còn thuốc giải trừ trạng thái không? Hoặc là cách nào để kết thúc sớm hiệu ứng của viên bi đó không? Không có đâu, chỉ có thể cắn răng chịu đựng 7 ngày thôi. Tớ đổi ký túc xá rồi, nói xem. Mấy thằng cùng phòng tớ tối qua không chịu đi ngủ, cứ vây quanh đầu giường tớ, bàn luận về chuyện 3 ngày bị cậu biến hình lần trước. Bọn nó còn bảo muốn tìm cậu mua bi thủy tinh để biến tớ lại lần nữa. Cái gì? Mấy thằng cùng phòng cậu không còn là người nữa rồi. Bọn nó là những tên bạo đầu độc thân tiềm năng đấy. Dọn đi sớm là tốt nhất. Trở về ký túc xá, đã nhận được một đống tin nhắn. 同学，求购一颗玻璃珠，价格好说。柱哥，王耀同款特效卖不卖？想给死对头来一发？我要买玻璃珠，多少钱我都出。看看这帮人疯了，意料之中。你真不考虑赚点外快？校长是答应包你训练资源，但日常开销了。你家石头一顿吃3斤排骨，洗衣节更是挑食，只吃新鲜牛肉。你那点饭卡够撑几天？怎么卖？刚刚群里有个富婆喊价10万，那是虚高，真让他掏钱未必痛快，而且定高了，容易引起上面注意，定性为非法集资或者走私管制违禁品。依我看，走平民路线。定价多少？1000块不二价，1000块。对这帮学生来说，要咬牙都能拿出来。男了买去搞恶作剧不心疼，女了买去当一枚卡更是觉得捡了大漏。重点是，你的能力现在管7天，对吧？Đúng vậy,